Xin chào tất cả mọi người, mình là Rini. Chào mừng mọi người đến với YouTube channel của mình, nơi mình chia sẻ về đam mê làm đẹp của bản thân. Mình đã có kênh YouTube channel từ những năm 2020 nhưng đã bỏ bê trong một thời gian dài. Từ tháng 7 năm ngoái thì mình bắt đầu sản xuất những content ngắn để đăng trên kênh YouTube Shorts cũng như TikTok và Reel của mình. Dĩ nhiên trong thời gian đầu thì lượng views không có cao và mình cũng cảm thấy rất là nản, cho đến một hôm là mình có cái video đầu tiên được đẩy ở trên YouTube Shorts, đó chính là video biến hình makeup bướm xanh này. Hiện tại thì video này đã đạt được đến hơn 35.000 view rồi và đã giúp channel của mình tăng từ 25 subscriber ở thời điểm mình bắt đầu làm lại đến bây giờ là tầm 313 subscriber, và dĩ nhiên cũng là đến từ rất là nhiều video nhỏ nhỏ khác, nhưng mà có thể nói video này là video thành công nhất đến thời điểm hiện tại của channel mình. Vì vậy là mình cũng bắt đầu lên kế hoạch để sản xuất thêm nhiều content dài cho kênh YouTube của mình, và mình nghĩ video đầu tiên của kênh YouTube nên là một video makeup tutorial in-depth cho cái makeup look bướm xanh này, bởi vì nếu không có makeup look này thì mình nghĩ là mình đã bỏ cuộc trong công việc sản xuất content lâu lắm rồi. Vì thời gian qua mình chỉ tập trung sản xuất những video ngắn nên đối với video dài mình chưa có nhiều kinh nghiệm. Vì vậy video này chắc sẽ có nhiều sai sót, nhưng mà mong cũng có thể đem lại được nhiều thông tin bổ ích thú vị cho mọi người. Bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu make up nha. Hiện tại là mình đã skincare xong để chuẩn bị cho phần make up, và mình cũng đã thoa luôn kem chống nắng rồi. Hôm nay mình sử dụng kem chống nắng màu tím này của Bplen. Đây là dòng kem chống nắng light giữa kem chống nắng vật lý và kem chống nắng hóa học. Loại này có khả năng tone up và giúp điều chỉnh màu da. Sau khi sử dụng thì mình cảm thấy là nó cũng giúp cho làn da của mình trở nên hồng hào sáng sủa hơn, và cũng không có bị cay mắt khi sử dụng. Tuy nhiên là mình thấy loại này để lại cái finish hơi bị ẩm và bóng quá cho cái loại da của mình, nên mình nghĩ là mình chỉ sử dụng nó trong cái makeup look hôm nay thôi, nhưng trong đời sống thường ngày thì mình sẽ không sử dụng nhiều. Đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu với phần đánh nền. Trước khi sử dụng kem nền thì mình sẽ sử dụng che khuyết điểm cho hai quầng thâm mắt trước. Mình cảm thấy với cái việc mà che khuyết điểm cho vùng mắt trước rồi sau đó mới phủ kem nền lên giúp cho cái vùng mắt của mình cảm giác rất là tự nhiên, nhẹ nhàng. Vì vùng quầng thâm mắt của mình khá là tối nên mình sẽ bắt đầu với bước Color Correct trước. Thì mình sử dụng một cái loại Color Corrector của LA Girl. Loại này thì rất là rẻ và mình cảm thấy xài cũng rất là ok. Và mình sử dụng một cái màu giống như là cái màu đào, màu peachy, để có thể mà cancel out được cái vùng tối của mình, để sau đó khi mình sử dụng che khuyết điểm lên thì sẽ không có cảm thấy là giống như vùng da ở đây nó bị xám xám. Mỗi lần dùng thì mình lấy một lượng cỡ là như đây thôi, rất là nhỏ. Sau đó thì mình apply lên vùng quầng thâm mắt với một cây cọ nhỏ dẹt giống như thế này. Sau đó thì mình sẽ dùng ngón tay để mà tán đều nó ra. Mọi người có thể thấy là cái phần quầng thâm của mình đã trở nên sáng hơn, và lát nữa mình phủ che khuyết điểm lên thì sẽ dễ dàng hơn, che được nhiều hơn. Bây giờ mình sẽ sử dụng kem che khuyết điểm yêu thích của mình là NARS Creamy Concealer. Loại này thì rất là ẩm mượt và không gây nặng mặt, không có bị bết và cũng không có bị khô. Mình sẽ apply trực tiếp che khuyết điểm lên vùng quầng thâm mắt luôn. Và sau đó lại tiếp tục sử dụng ngón tay để mà tán nó ra. Vậy là phần quầng thâm mắt đã được xử lý xong. Bây giờ thì mình sẽ đi đến phần đánh nền nha. Hôm nay mình sử dụng kem nền của Catrice. Đây là kem nền Catrice True Skin Hydrating Foundation với thành phần là hyaluronic acid. Màu mình sử dụng là màu 010 Cool Cashmere. Thật ra cái màu 010 này hơi bị sáng quá so với tone da của mình, nhưng mà mình tìm mua trên Shopee thì chỉ có hai màu thôi, là màu này và màu 020. Thì màu 020 lại tối quá so với da của mình nên mình quyết định chọn màu 010. Tuy em kem nền này có cái màu khá là sáng so với tone da của mình, nhưng mà chất lượng thì xịn khỏi bàn, mình cực kỳ ưng luôn. Texture của em nó rất là lỏng nhưng mà lại có độ che phủ rất là cao, và để lâu trên da không có cảm giác bị khô, cũng không bị cakey, rất là ẩm mượt. Và mình đã sử dụng em nó trong chuyến đi Đà Lạt hồi tháng 11 của mình đi chơi ở ngoài đường từ sáng đến tối, nhưng mà nhìn vào gương thì cái lớp nền vẫn bền đẹp và xuống tông rất là ít luôn. Tiếp theo đó sẽ là dùng cọ để dạt kem nền mỏng ra, rồi sau đó mới apply lên mặt. Mình sẽ bắt đầu với phần má trước. Phần bên này thì mình còn lại rất là nhiều vết thâm, vì gần đây mình mới bị kích ứng với kem chống nắng.
Lát nữa mình sẽ đi thêm một lớp lên những cái vùng bị thâm nhiều của mình để che phủ cao hơn. Sau khi layer thêm foundation lên những cái vùng bị thâm nhiều thì mình cảm thấy khá là hài lòng rồi, có thể nói là cover được tầm 95%. Lát nữa mình sẽ sử dụng thêm che khuyết điểm ở những cái vùng bị nặng mà chưa có che phủ được hết, ví dụ như ở chỗ này. Hiện tại thì mình đang cố gắng hết sức để chữa thâm kịp để ăn Tết. Da của mình có cơ địa là rất dễ bị tăng sắc tố sau khi bị mụn, ngay cả khi mụn cực kỳ nhỏ luôn thì cũng để lại vết thâm khá là đậm trên da của mình, và thường những vết thâm như vậy thì rất khó là phai. Hiện tại thì mình đang sử dụng một cái routine mới để mà trị thâm nhanh nhất có thể, chuẩn bị cho ăn Tết, và tới giờ thì mình cảm thấy hiệu quả cũng khá là ok. Cái vết thâm của mình phai đi cũng khá là nhanh, nên mình nghĩ là trong thời gian sắp tới tầm 2 tháng mình sẽ làm một cái video chia sẻ routine trị thâm của mình với mọi người. Mình thấy lớp nền khá là ok rồi nên bây giờ mình sẽ phủ phấn để cố định lại nha. Mình sử dụng em phấn phủ này của Kenmac. Đây là Kenmac Marshmallow Finish Powder. Loại này là phấn nén, mình sử dụng màu MO. Đây là cái hộp phấn hiện tại của mình, chạm đáy rồi. Có tháng là mình sử dụng 2 hộp chỉ trong vòng có 1 tháng thôi. Nhưng mà mình cũng không biết phải làm sao, bởi vì mình rất thích loại phấn này luôn. Khi phủ lên thì cảm thấy da rất là mịn màng, rất là tự nhiên, giống như là không trang điểm vậy đó. Trong cái video gốc thì mình đánh má hồng là ở 2 phần gò má này. Tuy nhiên là mình dạo gần đây đang rất là ưng cái kiểu đánh má hồng dịch vào phía bên trong này và nối thẳng trực tiếp lên cái phần dưới mắt này luôn. Nên là hôm nay mình sẽ phá cách ở điểm đó so với video gốc. Hôm nay mình sẽ sử dụng cái bảng má hồng này của nhà Amim. Đây là bảng má hồng Amim Afternoon Tea và màu này là màu số 1 Classic. Mình sẽ tập trung đánh ở cái khu vực này, ở ngay dưới mắt và gần sát mũi. Mình cảm thấy là mình có 2 cái phần bầu má này rất là nhiều thịt, và khi mình cười lên thì nhìn thấy rất là rõ, nên mình muốn sử dụng má hồng để highlight cái phần đó, nhìn sẽ dễ thương và đầy đặn hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ vào cái phần mà mình thích nhất khi trang điểm, và cũng là cái phần làm mình lo lắng sợ hãi nhất và phải tập trung cao độ nhất, đó chính là phần mắt. Mình sẽ sử dụng bảng mắt Fade into Hue của Colourpop. Mình không có dám quay phần ngoài bởi vì phần ngoài của hộp phấn nó hơi dơ một tí, nên là mình chỉ quay ở phần bên trong thôi. Đây là một cái bảng mắt rất là màu sắc luôn, với những cái sắc độ khác nhau của những cái màu như là xanh dương, xanh lá cây, vàng, cam và hồng. Với bảng mắt này thì hôm nay mình sẽ sử dụng các màu là màu xanh Take It Easy này, và sau đó là màu xanh Watermark, và cuối cùng là màu Lovecraft. Mình sẽ bắt đầu với màu xanh Take It Easy này trước. Mình sẽ đánh ở trên cái vòm mắt này. Mình sẽ tán đều tay để cái màu nó tan ra, nhìn nó mềm mại hơn. Tiếp theo bây giờ thì mình sẽ dùng một cái cọ nhỏ hơn để mà lấy màu xanh đậm nhấn vào đuôi mắt. Đây mình sẽ sử dụng cái màu xanh có ánh nhũ này, màu xanh Watermark. Mình sẽ đi vào phần đuôi mắt trước. Mình đánh từ cái đuôi mắt đến phân nửa của mắt. Cái màu xanh này thì mọi người nhớ đánh thẳng cao lên tới cái phần hốc mắt này, để khi mà mình mở mắt nhìn trực diện về phía trước thì vẫn thấy được cái màu xanh điểm nhấn này. Còn nếu như đánh thấp quá thì sẽ bị mất màu, không có thấy màu. Và khi đánh thì mình làm sao để cái phần dưới này thì nó đậm, và lên từ từ ở trên thì nó lại nhạt, để tạo ra cái hiệu ứng gradient nhìn nó đẹp hơn và mềm mại hơn. Và bây giờ thì mình sẽ lấy một cái cây cọ nhỏ hơn để mà đi vào cái đường phân cách giữa cái màu nhạt và màu đậm này, để làm mờ đi cái đường phân cách ở chính giữa hai màu, để tạo cảm giác là như hai cái màu nó quyện vào nhau. Mình chọn cái màu hồng nhạt Lovecraft này để mà có được cái sự tương phản với cái màu xanh đậm ở đuôi mắt. Tương tự giống như trước đó thì mình cũng sẽ dùng cọ để mà làm mờ cái đường phân cách giữa những cái màu sắc này. Bây giờ thì mình nối tiếp bằng cái màu hồng Lovecraft mình sử dụng ở trên.
Bây giờ mình dùng cọ để tán nhẹ ra cho cái phần màu mắt này nó đỡ bị cứng là được. Và giờ là tới cái phần mà mình thích nhất khi trang điểm mắt luôn, đó chính là nhũ mắt. Mình sẽ dùng cái bảng nhũ mắt Alicia. Mình sẽ lấy một chút nhũ đi nhấn vào phần giữa của màu hồng và màu xanh này. Mình nghĩ là mình sẽ lấy một cái màu nó nhẹ nhàng giống như màu này. Đây mình sẽ chọn nhũ lớn màu hồng này. Mình sẽ lấy một cái màu nâu có sắc ấm để kẻ cái phần bọng mắt của mình. Mình sẽ sử dụng lại cái màu nhũ sáng này để mà highlight cái phần bọng mắt. Mình sử dụng chì kẻ mày màu nâu nhạt màu số 2 Natural Brown của nhà Lemonade. Mình đã kẻ mắt và chuốt mascara xong rồi. Trong video gốc thì mình có giấy mi giả, nhưng mà từ đó đến nay mình đã nuôi mi khá là thành công. Thì hiện tại mi của mình đã được uốn và cũng đủ dài nên mình chỉ quyết định chuốt mascara thôi chứ không gắn mi giả nữa. Đối với phần tạo khối thì mình sẽ sử dụng bảng tạo khối của Amin. Mình đã xài chạm đáy hai cái màu này rồi. Phần xương hàm thì mình sẽ sử dụng cái màu ở chính giữa này. Đối với phần mũi thì mình sẽ sử dụng cái màu đậm nhất này. Tiếp đến là mình highlight phần mũi với highlighter Prism của Clio. Mình sẽ sử dụng một tí highlight để highlight phần cằm, phần trán và hai bên gò má của mình. Bây giờ đối với phần màu son thì mình sẽ sử dụng kết hợp hai màu. Thứ nhất là màu son nu, son kem lì của Into You. Và sau đó mình sẽ chồng lên son bóng Roman Juicy Lasting Tint. Đây là màu 07 Jujube. Trước khi đánh son thì mình luôn có thói quen là phải kẻ viền môi trước. Và mình hay sử dụng một cái màu kẻ viền môi có màu hồng mà nó đậm hơn một tí so với cái màu môi tự nhiên của mình, là màu này. Giờ mình sẽ đánh son Into You trước. Mình dùng ngón tay để làm mờ cái phần viền môi này để nhìn cảm giác môi thanh thoát hơn. Giờ thì mình sẽ sử dụng son Roman Jujube để đánh vào lòng môi. Giờ thì mình sẽ dùng cọ đánh son để tán cái phần lòng môi này ra. Mình đã đánh son xong rồi. Để hoàn tất cái makeup look này thì mình sẽ dán đá lên mặt và dán hai cái mảnh sticker con bướm vào. Tất cả những sản phẩm mình sử dụng bao gồm sticker con bướm và đá dán mặt thì mình đều để thông tin chi tiết và link mua hàng ở dưới phần description, mọi người có thể tham khảo nha. Vậy là mình đã hoàn thành cái makeup tutorial cho makeup look bướm xanh này rồi. Rất cảm ơn những bạn nào đã xem video được tận đến cái đoạn này. Trong thời gian sắp tới thì mình sẽ cố gắng sản xuất thêm nhiều video dài nữa. Rất mong sẽ nhận được sự ủng hộ của mọi người. Nếu như mọi người cảm thấy video makeup tutorial này của mình bổ ích thì mong mọi người có thể like và comment video bên dưới để tăng tương tác cho mình nha. Và đừng quên là subscribe vào channel của mình để xem thêm nhiều content video short lẫn video dài của mình nhé. Cảm ơn mọi người và chúc mừng năm mới!